muốn sở hữu một thân hình thon gọn, săn chắc với bờ vai thanh mảnh và tấm lưng quyến rũ, hãy cùng bắt đầu bài tập thể dục chuyên nghiệp giúp giảm cân, thon vai, thon lưng và làm đẹp thân trên. Những động tác đơn giản nhưng hiệu quả này không chỉ giúp bạn đốt cháy mỡ thừa mà còn tăng cường sự dẻo dai, tạo đường nét cuốn hút cho cơ thể. Hãy kiên trì tập luyện mỗi ngày để cảm nhận sự thay đổi tích cực và tự tin hơn với vóc dáng của mình.